Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Bánh mì Việt Nam Phương đã có video hướng dẫn cách đây đã 5 năm. Thì sau 5 năm Phương cũng đã có một chút kinh nghiệm. Mình không dám múa rìu qua mắt thợ đâu. Tại vì mình không phải làm bánh mì ăn mỗi ngày. Như là các thợ làm bánh chuyên nghiệp làm mấy trăm ổ một ngày. Nhưng có kinh nghiệm gì mình sẽ chia sẻ trong video clip ngày hôm nay. Giống như việc dùng phụ gia trong bánh mì Việt Nam thì để một cái bánh giòn, rỗng ruột, nhẹ tên thì chắc chắn phải có phụ gia. Nhưng ngược lại, các bạn có phụ gia thì cũng chưa chắc làm được chiếc bánh ngon. Khi mình có phụ gia thì cái yếu tố thành công còn phụ thuộc rất là nhiều vào cái kỹ năng thợ làm bánh, cái kinh nghiệm các bạn nhìn cái khối bột, nhồi, cách bạn ủ, cái lò nướng, cái tính năng lò nướng của mình nữa. Để làm được cái video clip ngày hôm nay thì Phương đã gặp rất là nhiều cái kiếp nạn luôn. Nói chung là những kinh nghiệm đó mình đều cho hết vào một cái video clip. Video này Phương hướng tới các đối tượng giống như là các chị em muốn làm bánh mì tại nhà, dùng phụ gia, nhưng vẫn chưa hài lòng với thành phẩm. Còn những bạn muốn làm để kinh doanh thì các bạn không cần phải xem video này. Tại vì kinh doanh sẽ liên quan đến sức khỏe cộng đồng, làm với số lượng nhiều bạn phải có thiết bị, máy móc cũng như là cách bảo quản bánh. Hôm nay Phương đưa phân lượng phần trăm cho các bạn tính theo cái trọng lượng bột khô mà bạn dùng. Bột làm bánh mì thì thật ra các bạn chọn protein cao 12%. Ở trên bao bì thì các bạn có thể đọc. Của Phương ở đây là 12.8. Là bột mì của Đức mua trong siêu thị Edeka. Có bột màu đỏ là hiệu của Ý Caputo, Phương mua trên Amazon. Phụ gia làm bánh mì thì các bạn ở trên lên Shopee gõ là nó sẽ ra một gói như vậy là cả ký luôn, mà mình dùng mấy năm trời không hết. Phụ gia làm bánh mì thì nó một cái hỗn hợp có chứa rất là nhiều chất. Phương không có đi vào chi tiết đâu nha, tại vì video sẽ rất là dài. Một cái teaspoon, một muỗng cà phê là khoảng 2.5 gram. Liều lượng mình dùng ở trên bao bì ghi là 0.5%. Trên thực tế thì thường thì mọi người sẽ dùng 1%. Có nghĩa là 1 kg bột sẽ cần 10 gram. Nếu bạn có cái cân tiểu ly như của Phương thì tốt hơn. Nguyên liệu tiếp theo mà mình cần bắt buộc phải có là men tạo độ nở. Men khô ở bên Phương hiệu Dr. Edgar là Phương thấy rất là tốt. Đây là dạng men đã sấy khô, mình sẽ dùng phân lượng là 1%. 1 kg bột mình sẽ cần là 10 gram men khô. Còn trên màn hình các bạn đang xem là men công nghiệp dạng tươi, không phải là dạng sấy khô. Thì các bạn mua ở siêu thị ở bên Đức bán một cái cục như vậy là khoảng 25 cent hay 15 cent gì đó. Phân lượng nó sẽ gấp 3 lần men khô. Có nghĩa là nếu mà 10 gram men khô thì bạn phải dùng 30 gram men tươi. Đây là men tươi nha, không phải là men tự nhiên. Bạn đừng có nhầm lẫn hai cái khái niệm này. Nguyên liệu tiếp theo bắt buộc nữa là muối. Mình dùng 1,8%. Có nghĩa là 1 kg bột thì mình sẽ dùng là 18 gram muối. Vậy thôi các bạn, còn nguyên liệu sau này Phương kể tiếp thì nó là những nguyên liệu không bắt buộc trong bánh mì Việt Nam, nhưng mình có thể dùng đó là đường. Mình dùng 1,6%. Nguyên liệu tiếp theo không bắt buộc nhưng nếu mà có thì sẽ rất là tốt, đó là bột mạch nha và vitamin C. Thật ra trong cái gói phụ gia đã có ascorbin soy rồi, nó là bột vitamin C đó các bạn, nhưng mà mình cho thêm để bánh có thêm độ giòn và độ nứt. Vitamin C này mình mua ở tiệm thuốc, tùy theo cái hiệu cũng như cái loại bạn dùng. Ở đây thì một cái muỗng tí xíu đi kèm, nó sẽ là 225mg. Cho 1 kg bột thì mình sẽ cần khoảng 500mg. Thì các bạn sẽ cho hai cái muỗng nhỏ nhỏ như vậy là đủ cho 1 kg bột. Tùy cái loại vitamin C các bạn mua cũng như cái loại đậm đặc của nó. Nếu các bạn mua mà cái dạng mà vitamin C mà tán thì các bạn phải giã nhuyễn ra và đọc trên bao bì coi nó là bao nhiêu mg. Nếu các bạn dùng cái dạng vitamin C sủi, cái loại mà tròn tròn to to như là cái viên đồng xu thì thường là 500mg là một cái viên như vậy. Bột mạch nha thì tiếng Đức gọi là Backmice. Cái này mình mua ở trên siêu thị Backhof, Kaufland đều có. Nó sẽ làm cho cái bánh của mình có thêm cái màu vàng đẹp hơn. Trong đây chứa những cái chất enzyme tự nhiên để giúp cho cái quá trình mà chuyển hóa amylase, đường trong tinh bột, giúp cho men nó có thức ăn để nó ăn các bạn, được xảy ra nhanh hơn. Trên bao bì ghi là từ 30 đến 60 gram cho 1 kg bột, nhưng mà thực ra là các bạn chỉ dùng khoảng chừng 1 đến 2% thôi. Vitamin C và bột mạch gia là hai cái loại phụ gia mà thuộc dạng tự nhiên, nó không ảnh hưởng gì đến sức khỏe.
Bột vitamin C mình mua về mình pha nước uống được mà đâu có sao đâu. Còn cái này là bột mạch nha, là nghiền ra từ cái loại lúa mầm. Còn ngoài ra thì bột phụ gia của Việt Nam còn chứa những cái chất bảo quản, những cái chất nhũ hóa nữa. Những cái gói bột phụ gia này là dành cho những người làm mua về tự làm thôi, chứ thực ra những cái cơ sở làm bánh mì Việt Nam họ có khoảng chừng 7, 8 hoặc cả chục loại phụ gia riêng biệt, và họ sẽ tính phần trăm và cho vào bột, chứ không phải là họ dùng cái loại này của mình đâu các bạn. Nếu các bạn làm thành phẩm ra khi mà cắn vô ăn á, nó rụng rơi lã chả thì vitamin C hơi bị lố, phụ gia hơi nhiều. Dầu ăn hay bơ là nguyên liệu không bắt buộc, mình có thể dùng khoảng 2%. Hôm nay nhồi bột làm bánh mì mình sẽ dùng cái máy mới, đây là hiệu Unihalo. Thì hôm bữa Phương có review ở trên Facebook, các bạn hỏi thăm rất là nhiều. Thực sự đến bây giờ mình xài cũng đã được 1 tháng và mình rất là ưng ý luôn. Hôm nay công thức thì mình như đã nói tính trên phần trăm. Hình ảnh các bạn đang xem là sưu tập của tất cả những lần Phương thử nghiệm, cho nên là bạn đừng có quan tâm cái phân lượng ở trên màn hình nha. Mình cho tất cả mọi nguyên liệu ngoại trừ muối và bơ nếu các bạn dùng bơ. Nước cho vào nhồi bánh mì Việt Nam mình luôn dùng nước đá lạnh. Mình sẽ đi cái hàm lượng nước hydration là 68%. Có nghĩa là cứ 1 kg bột thì mình dùng 680 gram nước. Các bạn có thể kết hợp với 1 cái trứng, cho thêm nước để làm sao đủ 680 gram. Bạn là người mới bắt đầu chưa có quen với việc nhồi bột thì bạn nên dùng 65%. Còn nếu đã có kinh nghiệm nhồi bột thì mình dùng 68% cho đến 70% hàm lượng nước nha. Nhưng mà nó còn phụ thuộc vào là bạn dùng máy nhồi gì, bạn đã có kinh nghiệm hay chưa, loại bột của bạn hút nước có tốt hay không. Từ đầu thì Phương khuyên các bạn không nên đi hàm lượng nước quá cao. Công đoạn đầu là công đoạn mình trộn hỗn hợp ướt và khô, thì mình sẽ chạy tốc độ chậm. Thí dụ như máy có 10 số thì mình chỉ chạy số 2 thôi. Trong khoảng 3 phút, sau khi không còn thấy bột khô nữa thì mình mới tăng tốc lên cái mức trung bình, tức là mức số 4. Mình nhồi 2 hiệp, mỗi hiệp là 7 phút. Giữa 2 hiệp này có 3 phút nghỉ. Xong cái hiệp đầu tiên thì mình mới cho bơ. Để bột nhồi ở mức trung bình. Sau khi thấy bột đã đạt có độ dai thì mình tăng thêm một bậc cao hơn nữa, 1 bậc thôi nha, và cho máy chạy 1 phút cho thật là nhanh, sẽ giúp cho cái ruột bánh có độ rất là mịn. Sau đó mình trở về tốc độ thấp số 2 cho chạy 5 phút. Bột đạt là bạn sờ vào tay không có dính, và mình xé cục bột kéo mỏng ra và mình thấy nó không có bị đứt như vậy. Khi các bạn nhấc cái khối bột lên, cái cây xoắn á, nó sẽ tự tuột ra như vậy mà nó không có dính, mà kiểu như nhớp nháp mình phải lấy tay vuốt bột xuống á, thì như vậy là đạt. Trong khung mô tả Phương để đường link cho các bạn bấm vào xem trình tự các công thức chi tiết, cũng như là thời gian nhồi và thời gian ủ. Các bạn có thể đọc lại nếu mà mình nghe không kịp. Nhiệt độ bột nhồi sau khi đạt thì nên đạt từ 24 đến 26 độ C. Nếu mà trên 26 độ C thì cái quá trình tạo hình của các bạn sẽ diễn ra hơi khó khăn, tại vì men nó được kích hoạt và hoạt động. Thì khi mà tạo hình thì các bạn sẽ thấy là nó hơi bị co, hoặc là có những cái bong bóng nở lớp bóp. Một số bạn có thể nói là thì Phương có máy xịn nhồi là sướng quá rồi. Nhưng mà các bạn cứ theo các trình tự thao tác cũng như là cái cách nhồi. Đừng có nhồi quá nhanh. Mình phải luôn nhồi ở cái tốc độ trung bình để giúp cho gluten có thời gian được tạo ra, mà bột không có bị ma sát làm quá nóng. Có thể là đâu đó ở trên mạng các bạn thấy là người ta nhồi bột rất là mạnh. Đó là khi họ có dùng những cái chất phụ gia mà gọi là những cái chất chữa lành vết thương các bạn. Dù mà khi mà nhồi gluten đã bị đứt, hoặc là mình chỉ dùng một cái loại bột dởm nào đó, bột mì đa dụng thì cũng được, nhưng mà cái chất phụ gia đó có thể hàn gắn lại được và tạo nên cái độ dai cho bánh mì. Khối bột mình để cho nghỉ khoảng chừng 10 phút, sau đó thì bạn chia phần. Ổ nhỏ khoảng chừng 100g, ổ to là 140g. Sau khi chia phần thì mình vê tròn từng viên bột. Các bạn cầm cục bột bằng ném, gấp nó lại,
Sau đó mình vê lại cho thật là căng mịn. Dùng màng bọc thực phẩm đậy lại và mình cho bột nghỉ tiếp tục ở đây là khoảng thêm 15 phút. Phương dùng những cái khay nướng như vậy dành cho bánh mì. Những cái khay này là chống dính. Mình đừng có thoa bơ hay là đừng có rắc bột khô gì hết. Đối với bánh mì Việt Nam dùng phụ gia thì mình không có cái công đoạn ủ giai đoạn 1 nha các bạn. Mình chia phần vào cái bước tạo hình luôn. Mình ném cục bột như vậy cho nó dài ra một chút. Mình gấp từ trên gấp xuống. Sau đó mình dàn cho nó mỏng ra như hình tam giác. Đập cho nó mỏng. Sau đó mình cầm cái phần chóp của cái hình tam giác nhẹ nhàng và mình quăng một lần nữa cho nó dài ra khoảng chừng một găng tay. Thì mình cuộn lại. Phương thì quen cuộn từ dưới cuộn lên. Sau đó cái bước cuối cùng mình siết nhẹ về cái phía người mình á, để cho cái mép nó dính lại. Khi đặt bột lên á, khay nướng thì bạn phải để cái phần mép nằm ở dưới nha. Nếu mà bạn không quen cái thao tác mà cầm viên bột mình quăng thì mình có thể dùng cái cây cán bột. Nhưng mà mình cán lực đều nhẹ lướt lên thôi, chứ mình đừng có dí cái viên bột xuống dưới bàn, nó sẽ bị rách và bị dính. Nói chung thì về lý thuyết Phương cũng biết, mình đã làm bánh mì nhiều năm, nhưng mà đến lúc làm cũng lụm cụm lắm các bạn. Không như là một mẻ bột thì thể nào cũng có những cái rất là xấu. Lát nữa Phương sẽ chỉ cho các bạn xem. Khi cho viên bột lên khay thì bạn cho tất cả những cái miếng bột nằm cùng một phía nha. Có nghĩa là cái mí nó nằm như thế nào, quay về bên trái thì tất cả những viên bột cùng quay về bên trái. Làm tại nhà thì bạn có thể đậy kín bằng màng bọc thực phẩm và đợi đến khi nào bột nở gấp đôi. Tùy khí hậu nơi bạn ở sẽ khoảng cần 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng. Lò nướng của Phương có chức năng ủ thì khí hậu bên Phương đang rất là lạnh. Mình sẽ dùng cái chức năng ủ chỉnh khoảng 32 độ C. Và quan trọng là các bạn đừng có mở quạt gió nha. Tại vì có quạt gió thì cái bánh nó sẽ bị khô da. Mình có thể đậy màng bọc thực phẩm để tạo cái độ ẩm tự nhiên, giúp cho bánh nở tốt. Còn ở ngoài công nghiệp thì họ có những cái lò ủ có thể xoay, vừa phun độ ẩm và vừa có cái nhiệt độ thích hợp nhất. Ngày xưa khi mà mình vừa mới bắt đầu thì mình cũng hay làm theo những cái cách là cho một cái chén nước ấm hay nước sôi vào lò. Nhưng mà Phương thấy cái cách đó rất là nguy hiểm nếu bạn không kiểm soát được cái nhiệt ủ, khiến cho lò bị quá nóng, độ ẩm quá nhiều thì bánh nó sẽ bị nở quá nhanh và kết cấu bị lỏng lẻo. Khi mình dùng cái lưỡi dao la mình rạch thì bánh đã bị xì ngay trong lúc rạch luôn. Nếu mà cảm giác mặt bột hơi khô, bạn có thể xịt chút xíu nước. Còn nếu như mà cái mặt bột quá ướt thì mình có thể tháo cái màng bọc thực phẩm ra cho cái mặt bột nó hơi se lại, nó hơi khô chút xíu thì cắt nó dễ hơn. Còn nếu mà quá khô thì cũng không được. Sau khi rạch một cái đường từ trên xuống cái độ nghiêng khoảng 30-45 độ thì cái đường rạch dứt khoát nha. Tại vì cái đường rạch nó sẽ ảnh hưởng đến cái thẩm mỹ cái bánh thành phẩm của mình. Nhưng mà Phương cũng không có rạch đẹp đâu. Mình rạch thì cũng cái được, cái đẹp cái xấu à. Lưỡi lam của mình cũng hơi bị cùn nữa. Một cái chiếc bánh mà có độ nhồi đạt thì khi các bạn rạch thì cảm giác như là nó rất là dai, nó rất sâu. Còn nếu mà vừa rạch mà nó chẻ bè ra, có nghĩa là cái bột của mình đã sai từ cái khâu nhồi, chưa có đạt. Về nướng bánh mì Việt Nam, nguyên tắc chung là nhiệt cao, độ ẩm nhiều. Nhưng nếu các bạn không có cái cách tạo được độ ẩm nhiều thì các bạn đừng có nướng nhiệt mà 250, 260 như một số người chia sẻ. Lò nướng của Phương có chức năng phun sương, nhiệt độ cao nhất chỉ là 230 độ thì mình chỉnh 230 độ và độ ẩm 3 phút đầu thôi, khoảng 80% độ ẩm. Sau 3 phút thì mình tắt độ ẩm trở về 0%. Sau đó mình để tiếp tục 230 độ mà mình nướng 7 phút. Bây giờ tổng thời gian nướng là 10 phút, mình sẽ trở cái khay, hạ xuống 200 độ C và nướng tiếp 10 phút nữa. Vậy các bạn nếu mà không có lò nướng có chức năng phun sương thì sẽ làm sao? Các bạn phải xịt nước nhiều lên bánh trước khi đưa vào lò. Ở trong lò Phương có một cái khay nước khoảng 200ml nước sôi để mình tự tạo cái độ ẩm trong lúc nướng.
Cho bánh vào lò thì mình dùng một cái bình xịt, mình xịt lên thành bánh, không có xịt trực tiếp lên bánh nha. Đây là cái lỗi nếu mà các bạn xịt nước trực tiếp lên bánh thì cái chỗ nào nó bị quá ướt, cái chỗ đó nó sẽ nở, trong khi cái đường rạch của mình nó không nở, mà cái chỗ mà nó hấp thụ độ ẩm nhiều quá thì nó sẽ nở. Giống như cái bánh ở phía sau các bạn nhìn thấy á, là hơi ẩm ở bên dưới nó phun lên, và khi mình xịt nước lên bánh á, nó sẽ bị mềm bột chỗ đó và chỗ đó bị nứt cái lưng. Nếu độ ẩm được tạo ra bằng cách nhân tạo như là cái khay nước thì bạn nướng khoảng chừng 5 phút đầu. Sau đó mình lấy cái khay nước ra, tiếp tục nướng tiếp ở 230 độ C 7 phút. Hạ xuống 200 độ C nướng tiếp 10 phút. Nhiệt nướng ở đây Phương nói để các bạn tham khảo thôi, chứ thực ra mỗi lò là mỗi khác nhau. Nếu các bạn thấy mà bánh của mình mau vàng, có nghĩa là bánh thiếu độ ẩm và nhiệt thì quá cao. Phương yên lặng chút xíu cho các bạn nghe cái tiếng nở tí tách. Khi bánh ra khỏi lò bị sốc nhiệt thì nó sẽ có những cái tiếng rạn nứt, chứng tỏ là cái lớp vỏ bánh của mình rất là giòn và mỏng. Đây là cái bánh mà nó bị hơi nước phun lên không có đều, mà nó chỉ tập trung như một chỗ đó bị mềm bột thì nó sẽ bị nứt cái lưng. Bột nhồi có phụ gia thì dù nó hơi xấu xí một chút, khi ăn vẫn rất là giòn. Và đó là cái ảo thuật, cái magic của phụ gia các bạn. Bộ bánh nướng đạt thì ra rất là nhẹ, cầm nhẹ tơi à. Nó sẽ giảm trọng lượng trước khi nướng là khoảng 25% lần. Đây là cái loại mình để cái miếng bột không có cho cái mí nó xuống dưới, thì khi nướng cái mí nó bật ngửa lên trên. Còn cái bánh bên trái là mình rạch hai cái đường quá gần nhau thì khi nở nó tét ở chính giữa luôn. Màu bánh bên phải nó đậm hơn và nó hơi xám xịt là dấu hiệu trong lúc nướng thiếu độ ẩm. Nhưng mà cái đó cũng là cái điểm trừ của lò nướng gia đình, có nghĩa là mình không có phân phối độ ẩm đều như là những cái lò nướng công nghiệp. Cho nên cái việc bạn dùng bao nhiêu độ ẩm, nhiệt bao nhiêu, thời gian nướng bao lâu, cái đó bạn phải làm và thử nghiệm rất là nhiều lần để tìm ra đúng cái nhiệt và đúng cái cách thích hợp cho cái lò nhà mình. Cái máy Halo Uni này tuy là nó xịn, nhưng mà nếu mà không biết tính tình của nó, không có biết cách nhồi và cái tốc độ mình tiết chế như thế nào thì vẫn bị fail nha các bạn. Phương cũng bị rã gluten và mình bị nhồi lố 1-2 lần. Bạn có thể nhìn thấy là bột rất là dính. Dù các bạn có dùng thêm bột mì khô để làm bột áo đi nữa thì rất là khó để vê được viên bột nó tròn. Thường á, sau những cái hướng dẫn video trên YouTube thì cái người hướng dẫn sẽ hứa với các bạn là các bạn sẽ làm thành công nếu mà làm theo hướng dẫn. Nhưng mà Phương không dám nói câu này đâu, tại vì đây là một cái món cần sự thử nghiệm và sự đam mê của các bạn rất là nhiều. Dù có công thức, bạn vẫn phải chấp nhận là mình thất bại vài lần để mình hiểu được cái cách thức hoạt động của men, cách nhận dạng cái bột đạt như thế nào. Vì cái khoảnh khắc giữa cái bột đạt và cái bột nhồi lố nó rất là mong manh, chỉ cần thêm 1 phút là coi như đi luôn. Cách tìm ra cái nhiệt độ ủ. Bánh sang ngày hôm sau sẽ bị mềm nha các bạn, phải cất vào trong một cái túi ni lông bọc kín như vậy. Và khi các bạn cần muốn ăn, chỉ cần nướng lại nhiệt độ cao nhất cho Phương, 230 độ C trong vòng 2-3 phút là nó sẽ giòn trở lại. Nếu bạn thích video hôm nay của Phương và thấy có ích các bạn làm được thành công thì Phương rất là vui. Phương muốn nói luôn là mình không có nhận khóa học online hoặc cũng không có bán công thức. Nhưng các bạn có thể ủng hộ Phương bằng cách là bấm vào cái nút thanks, như là mời Phương ăn một tô phở gì đó. Phương chưa từng đề cập đề tài này nhưng mình muốn một lần giới thiệu qua để mọi người xem kênh hiểu được là có những cái cách thức support, ủng hộ mà mọi người có thể làm khi yêu mến một cái chủ kênh nào đó, chứ không hẳn là chỉ với Phương Kitchen. Tiêu chí của Phương chỉ là chia sẻ, chứ mình cũng không có sống ở Việt Nam, cũng không có tiếp cận những thị trường mà nhận quảng cáo này nọ. Phương rất mong các bạn sẽ làm thành công. Nếu có thành công, xin cho Phương biết nha. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.